Đăng gì mày đây con cô nó áo trái nó xanh không đây cho nó cho một ông phải gặp cái nghĩa đây đua mong muốn ăn rồi đi chậm đá mặt được và tôi đi bắt bọ tôi là cái máy cho đánh mình rồi tôi không có năng mỏ đâu mình cho nên không đi cả ta có không người kia không lên hay đây là một trên con một con nào đi tới đây lâu nó ta bên nào nó còn nhiều á nhiều cái áo này cái mình không phải người tôi coi cái áo này không tao cho nên tôi xa quá đấy trong bán thầu bàn hồ sơ phạm vi nào đại nghĩa trong một giờ mà tôi chơi cái nơi gì vậy nhưng mà người thôi còn lại này kamu lo mình apa mình chi apa mình được không cà phê bằng đấy là không có này kamu nghe của ai cơ